Sau đây chúng tôi xin được giới thiệu một hậu duệ của cựu sinh viên Quốc gia hành chánh sẽ tuyên đọc bản lên tiếng này bằng tiếng Anh, và chúng tôi xin mời Andrew. Andrew Cao là một hậu duệ của hội cựu sinh viên Quốc gia hành chánh. Cháu đã tốt nghiệp ngành kinh tế tại Đại học UC San Diego vào năm 2012 và hiện nay đang làm manager cho một company ở tại LA. Chúng tôi xin mời cháu Andrew Cao. Good afternoon. The Vietnamese National Institute of Administration Alumni Association of Southern California. Statement on April 30th, National Day of Anger. Whereas, point 1. 44 years after invading and seizing South Vietnam since April 30th, 1975, the totalitarian regime in Hanoi had established a police state in order to consolidate its repressive dictatorship, thus leading the entire country into abject inferiority on education, culture, economy, social values, and the losing the national sovereignty because of its dependence on Communist China. Point 2. After 44 years of total control over Vietnam, the authoritarian Hanoi regime, under the leadership of the Communist Party of Vietnam, has increasingly shown its weakness in the overall management of the country, thus leading it to an impasse and merely hangs on to the Communist Party for survival. Point 3. The people of Vietnam for the past 44 years have lived under a police regime that shackles, oppresses, jails, and tortures, and puts its own people under surveillance. The more the regime oppresses, the more the people across the 3 regions of the motherland declare their love for the country, for freedom, for democracy, and for human rights. Activists no longer are afraid, and on the contrary, boldly voice their opposition against the Hanoi regime and Communist Party of Vietnam. Communist Party members have increasingly left their party, and those seeking to flee to other countries are growing in numbers each day. This is further evidence that not only the people, but the Communist Party members are no longer believing in the immoral regime. This is a key factor and a harbinger of the destruction of the authoritarian and despotic regime in Hanoi. Hereby state, point 1. We, members of the Southern California chapter of the National Institute of Administration Alumni, always maintain our position to never accept the regime in Hanoi, never accept the Communist Party of Vietnam, a party that sells off its country and people, that cuddles with the enemy, and that treats its people cruelly. Point 2. We wholeheartedly and with one voice praise the support of activists and civil servants, young and old, university and high school students, workers and farmers, members of the police and soldiers who have come to their senses, and civil society organizations that have fought and are still fighting for their freedom and human rights, and for all of the people of Vietnam. We respectfully bow in front of those parties, those patriots, who have sacrificed and died for the greater cause. We also shared with their families the pain and sorrow of the death of their loved ones. We demand the regime in Hanoi to immediately and without preconditions release all prisoners of conscience who are still languishing in the regime's concentration camps. Point 3. We strongly voice with the world public opinion our opposition of the hegemonic clique in Communist China, beginning with Xi Jinping, which leverages its position as a major country and in total disregard of international laws and treaties, and with the connivance of their lackeys in Hanoi to violate the territorial and maritime sovereignty of Vietnam. We demand that Communist China, without preconditions, return to the people of Vietnam the Paracel Islands, Spratly Islands, the Bangkok Waterfall, and the Nam Quan Pass. Thank you for your time. Thank you so much, Andrew Cao. Chúng tôi xin giới thiệu anh Cao Xuân Thức.
cảm ơn anh MC Nguyễn Ngọc Vịnh. Kính thưa tất cả quý vị, tôi xin tuyên đọc bản tuyên cáo của Hội bản tuyên cáo về ngày Quốc hận 30 tháng 4 của Hội Cựu sinh viên Quốc gia hành chánh Nam California. Xét rằng sau 44 năm xua quân cưỡng chiếm miền Nam Việt Nam từ ngày 30 tháng 4 1975, Bảo quyền Hà Nội đã xây dựng một hệ thống công an trị để củng cố chế độ độc tài toàn trị khắc nghiệt, đưa cả nước ngày càng tụt hậu về giáo dục, văn hóa, kinh tế, xã hội và hoàn toàn mất chủ quyền và lệ thuộc Tàu Cộng vì lệ thuộc Tàu Cộng. Thứ hai, sau 44 năm cướp được cả nước, Bảo quyền Hà Nội dưới sự chỉ đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam ngày càng lộ rõ bộ mặt yếu kém về quản lý toàn diện, nên đã đưa đất nước đến ngõ bí, không lối thoát và chỉ còn biết ôm chân Tàu Cộng để tồn tại. Thứ ba, sau 44 năm, nhân dân Việt Nam phải chịu sống dưới chế độ cống cùng, đàn áp, giam cầm tra tấn, rình rập của chế độ công an trị. Nhưng càng đàn áp, càng làm tăng thêm số người yêu nước, yêu tự do, dân chủ và nhân quyền trên khắp ba miền đất nước. Các nhà đấu tranh không còn sợ hãi mà đã can đảm lên tiếng chống lại Bảo quyền Hà Nội và Đảng Cộng sản Việt Nam. Số đảng viên đã bỏ chạy ngày càng nhiều, số đảng viên chạy ra định cư ở nước ngoài ngày càng tăng. Điều này cho thấy không những chỉ nhân dân mà cả hàng ngũ đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam không còn tin tưởng vào sự bịp bợm của đảng. Đây là mấu chốt, là báo hiệu chế độ độc tài toàn trị phải tan rã. Nay xét rằng, thứ nhất, chúng tôi tập thể cựu sinh viên Quốc gia hành chánh Nam California luôn kiên trì kiên định lập trường, không chấp nhận Bảo quyền Hà Nội, không chấp nhận Đảng Cộng sản Việt Nam, một đảng buôn dân bán nước, luôn luôn hèn với giặc và ác với dân. Thứ hai, chúng tôi hoàn toàn tâm toàn ý tích cực hoan nghênh và ủng hộ các nhà đấu tranh, từ thanh niên, sinh viên, học sinh, công nhân, nông dân, công nhân viên, tầng lớp công an, bộ đội đã thức tỉnh, đến các tổ chức dân sự đã và đang tranh đấu đòi hỏi quyền sống, quyền làm người, đòi tự do, dân chủ và nhân quyền cho toàn dân Việt Nam. Chúng tôi xin nghiêng mình kính cẩn được vong linh những đồng bào chúng tôi xin nghiêng mình kính cẩn trước vong linh đồng bào yêu nước đã hy sinh vì đại nghĩa và chia sẻ với gia đình những đau thương mất mát người thân yêu. Chúng tôi đòi hỏi Bảo quyền Hà Nội phải thả ngay và thả vô điều kiện tất cả tù nhân lương tâm còn bị giam giữ trong các trại tù tập trung. Thứ ba, chúng tôi cực lực phản đối trước công luận quốc tế tập đoàn bá quyền Tàu Cộng, đứng đầu là tên Tập Cận Bình, đã cày nước lớn, bất chấp luật lệ và công ước quốc tế, đã lấn chiếm trái phép đất liền và biển đảo của Việt Nam mình. Với sự đồng loạt của Bảo quyền tay sai của chúng tại Hà Nội, chúng tôi đòi hỏi bá quyền Tàu Cộng phải hoàn trả vô điều kiện quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, Hạc Bản Dốc và Ải Nam Quan cho nhân dân Việt Nam, làm tại Lý Tô, Sài Gòn ngày 27 tháng 4 năm 2019. Hội Cựu sinh viên Quốc gia hành chánh Nam Cali thay mặt
Thay mặt Hội cựu sinh viên quốc gia hành chánh Nam Cali, Trần Bạch Thu, Chủ tịch Ban chấp hành. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Chúng tôi xin cảm ơn anh Cao Xuân Thức.